bố. Còn của anh nha. Mình có cay không em? Đợi anh một xíu thôi nha. Dạ, còn 2 hộp nữa con yêu. Xong em làm một trứng tôm cay cho chị gái nha. Ý là còn có hộp. Ý là bạn này, anh ấy kia. Một quế én nữa hả? Cay nha. Để từ từ làm. Cơm gì em ơi? Cay hả? 2 hộp trứng. Ơi. À đúng rồi.
Nó có gì không chị? Cộng lại. À. Cây không chú?